Khi hai người thật sự gần gũi với nhau, điều xảy ra không chỉ nằm ở cơ thể, mà còn nằm ở cảm xúc, tâm lý, nhịp tim, hơi thở và cả những rung động rất sâu bên trong con người. Nhiều người đàn ông từng thắc mắc vì sao phụ nữ khi thân mật lại phát ra những tiếng những âm thanh rất khẽ, đôi khi nhỏ nhẹ như hơi thở, đôi khi lại nghẹn ngào như cảm xúc bị dồn nén quá lâu cuối cùng cũng được giải tỏa. Có người nghĩ đó chỉ là phản xạ tự nhiên của cơ thể, nhưng thật ra phía sau những âm thanh ấy là rất nhiều điều phức tạp liên quan đến cảm xúc, hormone, tâm lý và cả sự kết nối giữa hai người. Phụ nữ khác đàn ông ở chỗ họ thường yêu bằng cảm xúc trước khi mở lòng bằng cơ thể. Với nhiều người phụ nữ, để có thể phát ra những âm thanh vô thức khi gần gũi, họ phải cảm thấy an toàn, được yêu thương và được trân trọng. Đó không chỉ là phản ứng sinh học đơn giản, mà là khoảnh khắc cơ thể và cảm xúc hòa làm một. Khi cảm xúc dâng lên quá mạnh, não bộ sẽ giải phóng hormone khiến cơ thể mất dần sự kiểm soát trong chốc lát. Hơi thở trở nên gấp hơn, tim đập nhanh hơn và những tiếng xuất hiện như một cách cơ thể phản ứng với cảm giác đang lan ra khắp người. Điều đặc biệt là phụ nữ thường không cố tình tạo ra những âm thanh ấy. Rất nhiều tiếng rên phát ra hoàn toàn vô thức. Nó giống như khi con người đau quá sẽ bật khóc, buồn quá sẽ thở dài, hạnh phúc quá sẽ cười lớn. Khi cảm xúc và cảm giác đạt đến một mức độ mạnh mẽ nhất định, cơ thể sẽ tự tìm cách giải phóng năng lượng bên trong. Tiếng rên đôi khi chính là một dạng giải tỏa như vậy. Nó là sự pha trộn giữa cảm giác được chạm đến, được yêu thương, được kết nối và được thấu hiểu. Nhiều nghiên cứu tâm lý cũng cho thấy âm thanh khi thân mật còn liên quan đến cảm giác được hòa hợp với người mình yêu. Một người phụ nữ càng có cảm xúc với đối phương thì khả năng bộc lộ cảm xúc tự nhiên càng cao. Có những người bình thường rất mạnh mẽ, lạnh lùng, ít nói, nhưng khi ở cạnh người khiến họ rung động thật sự, họ lại trở nên mềm yếu hơn, dịu dàng hơn và dễ để lộ cảm xúc hơn. Những tiếng đôi khi không phải vì cơ thể, mà vì cảm xúc bên trong đang quá đầy. Nhưng không phải mọi tiếng rên đều giống nhau. Có những âm thanh rất nhỏ, như hơi thở bị nghẹn lại. Có những tiếng kéo dài như sự buông lỏng hoàn toàn sau nhiều ngày căng thẳng. Cũng có những người phụ nữ gần như im lặng, bởi tính cách của họ kín đáo hơn, hoặc họ chưa thật sự thoải mái để thể hiện cảm xúc. Vì vậy, không nên đánh giá tình cảm hay cảm giác của một người phụ nữ chỉ qua việc họ có phát ra âm thanh hay không. Mỗi người có một cách biểu lộ cảm xúc khác nhau. Có một sự thật mà nhiều đàn ông không nhận ra, đó là phụ nữ thường chịu áp lực tâm lý rất lớn trong cuộc sống hàng ngày. Họ lo cho gia đình, công việc, con cái, ngoại hình cảm xúc của người khác và đôi khi quên mất chính mình. Vì vậy, khi ở bên người khiến họ cảm thấy được yêu thương thật sự, cơ thể họ sẽ dần thả lỏng. Những tiếng rên đôi khi chính là dấu hiệu cho thấy họ đang tạm quên đi những áp lực ngoài kia để sống thật với cảm xúc của mình. Âm thanh ấy còn là cách cơ thể giao tiếp. Con người không chỉ nói chuyện bằng lời. Khi yêu thương đủ nhiều, chỉ một ánh mắt, một hơi thở hay một cái nắm tay cũng có thể truyền đi cảm xúc. Những tiếng trong khoảnh khắc gần gũi đôi khi giống như một tín hiệu vô thức nói rằng em đang cảm nhận được anh, em đang hạnh phúc, hoặc đơn giản là em đang sống thật với cảm xúc này. Nó không phải sự diễn xuất, mà là phản ứng tự nhiên khi cảm xúc vượt khỏi giới hạn của ngôn từ. Nhiều người nghĩ phụ nữ phát ra tiếng rên chỉ vì cảm giác thể chất, nhưng thật ra yếu tố tinh thần còn quan trọng hơn rất nhiều. Một người phụ nữ nếu không có cảm xúc, không tin tưởng hoặc không cảm thấy an toàn, họ thường rất khó thả lỏng hoàn toàn. Khi tâm trí còn lo lắng, cơ thể cũng khó phản ứng tự nhiên. Vì thế, sự dịu dàng, quan tâm và kết nối cảm xúc đôi khi quan trọng hơn bất cứ điều gì khác. Có những người phụ nữ cả ngày rất mạnh mẽ, điềm tĩnh, luôn tỏ ra không cần ai che chở. Nhưng khi ở cạnh người khiến họ cảm thấy được yêu thật lòng, họ lại trở nên yếu mềm đến lạ. Những âm thanh nhỏ bé phát ra trong khoảnh khắc gần gũi đôi khi chính là phần cảm xúc chân thật nhất mà họ hiếm khi để lộ với thế giới bên ngoài. Bởi phụ nữ thường không dễ để ai nhìn thấy sự yếu mềm của mình. Một điều thú vị là não bộ con người khi cảm xúc dâng cao sẽ hoạt động rất khác bình thường. Những vùng kiểm soát lý trí sẽ giảm hoạt động, trong khi cảm xúc và phản xạ cơ thể lại mạnh lên. Đó là lý do vì sao nhiều người phụ nữ sau khi bình tĩnh lại thường ngại ngùng khi nhớ đến những âm thanh mình đã vô thức phát ra trước đó. Bởi trong khoảnh khắc ấy, họ không còn nghĩ quá nhiều về việc phải giữ hình ảnh hay kiểm soát bản thân nữa. Tuy nhiên, cũng cần hiểu rằng không phải ai phát ra âm thanh lớn cũng đồng nghĩa với cảm xúc mạnh hơn. Có người chỉ cần một hơi thở run nhẹ cũng đã chứa rất nhiều cảm xúc bên trong. Tình cảm thật sự không nằm ở âm thanh lớn hay nhỏ, mà nằm ở sự kết nối giữa hai người. Khi một người phụ nữ cảm thấy mình được lắng nghe, được trân trọng và được yêu bằng sự chân thành,
cơ thể họ sẽ tự nhiên phản ứng theo cách riêng của mình. Điều khiến phụ nữ rung động sâu sắc nhiều khi không phải những điều quá mạnh mẽ, mà là sự tinh tế. Một ánh mắt dịu dàng, một cái ôm đúng lúc, sự quan tâm chân thành sau một ngày mệt mỏi, đôi khi lại chạm vào trái tim họ nhiều hơn cả ngàn lời nói. Khi trái tim đã rung động, cơ thể mới thật sự mở lòng. Và khi cơ thể cùng cảm xúc hòa làm một, những âm thanh vô thức mới dễ dàng xuất hiện. Nhiều chuyên gia tâm lý cho rằng âm thanh khi thân mật còn là cách giải tỏa cảm xúc bị dồn nén. Cuộc sống hiện đại khiến con người ngày càng cô đơn, áp lực và khó bộc lộ cảm xúc thật. Phụ nữ thường phải kìm nén rất nhiều thứ, sự tổn thương, mệt mỏi, cô đơn, áp lực phải mạnh mẽ. Vì vậy, khi ở cạnh người khiến họ cảm thấy được yêu thương thật sự, những cảm xúc ấy có thể vỡ òa thành hơi thở, thành tiếng nghẹn, thành những âm thanh rất khẽ mà đôi khi chính họ cũng không nhận ra. Có những người phụ nữ chỉ thật sự phát ra âm thanh tự nhiên khi họ yêu đối phương rất nhiều. Bởi với họ, thân mật không chỉ là sự gần gũi của cơ thể mà còn là sự hòa quyện của cảm xúc. Nếu trái tim chưa mở cửa, cơ thể cũng khó có thể phản ứng trọn vẹn. Đó là lý do phụ nữ thường cần thời gian để tin tưởng và cảm nhận sự an toàn trước khi bộc lộ cảm xúc sâu bên trong mình. Một số người đàn ông lại hiểu sai rằng càng tạo cảm giác mạnh thì phụ nữ càng dễ phát ra tiếng rên. Nhưng thực tế, điều khiến phụ nữ rung động lâu dài lại thường là sự tinh tế và cảm xúc chân thành. Họ muốn được yêu thương chứ không phải bị xem như một đối tượng để chinh phục. Khi cảm thấy mình được tôn trọng, được lắng nghe và được quan tâm, họ mới dễ thả lỏng hoàn toàn cả về tâm lý lẫn cảm xúc. Âm thanh ấy đôi khi còn là dấu hiệu của sự tin tưởng tuyệt đối. Bởi phụ nữ thường không dễ để người khác nhìn thấy mặt yếu mềm của mình. Họ có thể mạnh mẽ với cả thế giới, nhưng lại mềm lòng trước người khiến họ cảm thấy bình yên. Trong khoảnh khắc gần gũi, khi mọi lớp phòng vệ dần biến mất, những tiếng ư nhỏ bé lại trở thành thứ chân thật nhất về cảm xúc mà họ dành cho người bên cạnh. Cũng có những phụ nữ rất ít thể hiện cảm xúc bằng âm thanh, không phải vì họ lạnh lùng hay không có cảm giác, mà đơn giản vì tính cách kín đáo hoặc cách biểu lộ cảm xúc khác biệt. Có người thích im lặng để cảm nhận, có người lại dễ bật ra cảm xúc bằng hơi thở và âm thanh. Vì thế, không nên dùng điều này để đánh giá hay so sánh bất kỳ ai. Điều quan trọng nhất trong sự thân mật chưa bao giờ là âm thanh, mà là cảm giác được kết nối. Một mối quan hệ chỉ thật sự sâu sắc khi cả hai đều cảm thấy được tôn trọng, thấu hiểu và yêu thương. Khi có sự kết nối thật lòng, mọi phản ứng của cơ thể đều trở nên tự nhiên hơn rất nhiều. Và những âm thanh vô thức đôi khi chỉ là kết quả của việc cảm xúc đã chạm đến mức sâu nhất. Sau cùng, điều khiến phụ nữ phát ra tiếng không đơn giản chỉ là cảm giác cơ thể, mà còn là cảm xúc, sự tin tưởng, sự an toàn và cả khát khao được yêu thương thật lòng. Đó là phản ứng rất con người, rất tự nhiên, xuất hiện khi trái tim và cảm xúc không còn muốn che giấu nữa. Và có lẽ điều đẹp nhất trong sự gần gũi không nằm ở những âm thanh ấy, mà nằm ở việc hai con người có thể thật sự mở lòng với nhau, bỏ xuống mọi khoảng cách để được là chính mình trong khoảnh khắc riêng tư nhất. Nếu bạn đã xem đến đây, hãy thử thành thật một lần. Theo bạn, điều khiến phụ nữ rung động nhất khi gần gũi là cảm giác cơ thể hay là cảm giác được yêu thương thật lòng? Hãy để lại bình luận bên dưới, vì mỗi người sẽ có một góc nhìn rất khác nhau. Có thể chính câu chuyện của bạn sẽ khiến ai đó hiểu hơn về tình yêu, về sự kết nối và cảm xúc giữa hai người trưởng thành. Và nếu bạn thích những nội dung sâu sắc về tâm lý, tình yêu, hôn nhân và những điều khó nói trong cảm xúc con người, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Biết đâu, ở một video nào đó, bạn sẽ bắt gặp chính câu chuyện của mình.